xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Sau khi Kiếm Live phần 2 kết thúc, chắc hẳn có không ít bạn ở đây đang cảm thấy hụt hẫng vì phim đang hay thì lại hết đúng không nào? Thế nhưng, mình xin phép bật mí cho các bạn một chút nhé. Những diễn biến của phần 3 còn hay và lôi cuốn hơn rất nhiều các bạn ơi. Vậy thì liệu rằng phần 3 này sẽ có những gì mà hấp dẫn đến vậy nhỉ? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút đi tìm hiểu một chút các bạn nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu phần 3 với sự kiện tại Quỷ Trạch, đó là sau khi Trần Bình An rời khỏi Côn Thuyền và lên đường đồng hành cùng với Trương Sơn Phong. Có thể nói lần này, Trần Bình An đã vô tình rơi vào một âm mưu chẳng liên quan đến hắn, dù chỉ là một chút. Nguyên nhân là vì chủ nhân của tòa Quỷ Trạch này tên là Dương Hoàng, hắn là một đệ tử nội môn xuất sắc của Thần Cáo Tông. Bởi vì hôn thê của hắn lâm trọng bệnh, cho nên Dương Hoàng mới phải dùng đến thủ đoạn của bảng môn, đó là đưa linh hồn của vợ mình vào trong một cây hòe cổ. Từ đó dẫn đến việc bị hai kẻ xấu xa nhắm đến. Một là quốc sư của Cổ Du Quốc, lão đã cho âm thần của mình hóa thành một thư sinh họ Sở tìm đến Quỷ Trạch cùng thời điểm với lúc Trần Bình An đến đây. Mục tiêu của hắn chính là cây cổ hòe đã kết hợp với linh hồn người vợ của Dương Hoàng, bởi vì bản thể của hắn cũng là một cây cổ hòe. Cùng lúc đó, một kẻ khác cũng mang theo ý đồ xấu xa đến rình mò nơi này, chính là một tên Dạ Sơn Thần họ Tần. Thứ hắn nhắm đến là sơn thủy khí vận của tòa Quỷ Trạch này, bởi vì rễ của cây cổ hòe đã liên kết với sơn thủy khí vận khu vực này, từ đó tạo lên một dạng kiểu như đạo trường của người tu đạo, lại tồn tại nhờ vào hương hỏa như Sơn Thần họ Tần. Nếu đạt được nơi này thì vị cách của hắn sẽ từ dã thần chuyển thành ngụy chính thần. Kết quả, tên thư sinh họ Sở kia ăn 22 phát thần nhân lôi cổ thức thì hấp hối, sau đó bị Sơn Nhất cho lên bảng đếm số. Vật phẩm hắn rớt ra sau khi bị Trần Bình An xử lý là một thứ được gọi là binh giáp hoàn. Các bạn có thể tưởng tượng đến bộ giáp của Iron Man cho dễ hình dung nhé. Còn tên Dạ Sơn Thần họ Tần kia, sau khi thấy họ Sở thư sinh bỏ mạng thì đã nhanh chân chuồn đi, nhưng mà tránh được Sơn Nhất, chạy không thoát đường nhập ngũ. Bởi vậy mà vừa trở về hang ổ thì bất ngờ, sau khi nhận được tấm hình thế đồ của toàn bộ nơi đây, đã lấy ra Sơn Thủy ấn mà Tề Tĩnh Xuân tặng cho hắn, đóng một phát lên trên đó, khiến cho toàn bộ uế khí trong khu vực tiêu tán toàn bộ. Từ đó khiến cho kim thân của tên Dạ Sơn Thần này vỡ nát như mảnh sứ. Tưởng là sự kiện lần này đã xong, nhưng không, đó chỉ là chìa khóa mở cửa cho một loạt các sự kiện càng lúc càng lớn mà thôi. Thứ nhất, họ Sơ thư sinh là âm thần của quốc sư nước Cổ Du, bản thể của hắn đã ngay lập tức phái ra các sát thủ khét tiếng trên giang hồ đến đoạt mạng Trần Bình An. Thứ hai là trong sự kiện lần này còn có một kẻ chưa kịp tham chiến thì đã chạy tóe khói là Dạ Tu Bạch Lộc đạo nhân, bởi vì ban đầu hắn tưởng Trần Bình An là kiếm tu. Lấy hai điều trên làm bàn đạp, các sự kiện tiếp theo cũng mở ra. Rất nhanh, sau khi rời khỏi Quỷ Trạch, Trần Bình An, Từ Viên Hà cùng với Trương Xuân Phong đã hộ tống thư sinh họ Lưu, cũng là người vô tình bị cuốn vào sự kiện lần này, quay về nhà là Yên Chi Quận. Khi đến nơi thì tên tán tu Bạch Lộc đạo nhân cũng xuất hiện ở nơi này, lão ta đang đóng vai lão thần tiên đắc đạo. Không chỉ có lão, họ gặp một tên sát thủ của Sở quốc sư cũng đã phục kích ở đây từ lâu. Chưa hết, Trần Bình An lại còn gặp lại người quen sau một thời gian dài xa cách. Nếu các bạn chưa quên thì trong tập 22 của Kiếm Live 3D phần 2, nhân vật Tào Huy đã từng nói, ta và hắn là đồng hương chân chính. Hơn nữa, tục ngữ cũng có câu, ngọt vẫn là nước quê hương thân, vẫn là người cùng quê. Đúng vậy, người mà Trần Bình An gặp lại trong hoàn cảnh ngặt nghèo này chính là tử địch trong số mệnh, Mã Khổ Huyền. Thời điểm này, Trần Bình An là một võ phu tam cảnh đỉnh phong, còn Mã Khổ Huyền lại là một binh gia tu sĩ ngũ cảnh đỉnh phong. Trận chiến này kết thúc sau khi Mã Khổ Huyền ăn 16 phát thần nhân lôi cổ thước vào người, phát thứ 17 không thể ra bởi vì chỗ dựa của Mã Khổ Huyền xuất hiện, yêu cầu dừng tay, đổi lại thì ông ta sẽ giúp Trần Bình An xử lý tên sát thủ đang theo dõi cậu ấy. Còn về phía Bạch Lộc đạo nhân thì mục tiêu của lão ta không phải nhắm tới Trần Bình An. Thứ kẻ này đang nhắm đến là thiên sư ấn được cất giấu trong thành hoàng địa của Yên Chi Quận. Ngoài ra, ở đó còn có một bức tranh trên tường gọi là Thần Nữ Đồ và một ngọn đèn lưu ly có xuất xứ từ Bạch Đế Thành, khiến Bạch Lộc đạo nhân thèm khát. Kết quả, âm mưu của kẻ này thất bại hoàn toàn, Bạch Lộc đạo nhân phải trốn đi với tình trạng trọng thương, lại thêm 2 trong số 5 tên sát thủ được cử đến ám sát Trần Bình An phải bỏ mạng dưới sự sức mạnh của Sơn Nhất và Thập Ngũ. Còn Trần Bình An thì đạt được thiên sư ấn, sau đó hắn giao lại ấn này cho Trương Sơn Phong. Ngoài ra hắn còn được thành hoàng của Yên Chi Quận để lại trong một viên hoàng kim văn đảm. Vật đó sẽ trở thành kim bản mệnh vật của Trần Bình An sau khi hắn nối lại được Trường Sinh Kiều. Và hơn hết, Trần Bình An nhận biết được một đứa trẻ tên là Triệu Thụ Hạ. Đứa trẻ đó sau này sẽ trở thành quan môn đệ tử của Trần Bình An khi nói đến việc truyền thụ võ đạo. Sau này, Trần Bình An có tổng cộng 2 học sinh và 5 đệ tử, 6 người kia không có một ai là thân thế và nguồn gốc là bình thường. Nhưng chỉ có duy nhất Triệu Thụ Hạ là đệ tử khiến Lục Trầm phải nhiều hơn 3 lần nói rằng tương lai của người này thật sự không thể tính toán được. Ngay cả Trịnh Cư Trung khi nhìn thấy Triệu Thụ Hạ luyện quyền, hắn cũng phải quay sang nhìn Trần Bình An với ánh mắt vô cùng thâm ý. Các bạn có muốn biết vị đệ tử này của Trần Bình An đặc biệt ở điểm nào mà khiến hai người như Lục Trầm và Trịnh Cư Trung thể hiện sự quan tâm một cách đặc biệt như vậy không? Vậy thì hãy theo dõi kênh mình sẽ giải thích ở các phần sau nhé.
Và cuối cùng, trước khi kết thúc toàn bộ sự kiện lần này, chúng ta sẽ thấy một đầu đại yêu vốn bị đại thiên sư của Long Hồ Sơn dùng pháp ấn trấn áp trong thành Hoàng Miếu kéo dài đến 1000 năm, nay nó đã thoát khỏi trói buộc qua những biến động trong sự kiện này. Kẻ đó đã đi theo đám người Trần Bình An dưới nhân dạng là một thư sinh họ Liễu. Cuối cùng thì hắn nhảy ra và yêu cầu Trần Bình An làm đệ tử của hắn, theo hắn đến Bạch Đế Thành tại Trung Thổ Thần Châu để tu luyện. Kẻ này có cảnh giới là Nguyên Anh cảnh, quả thực là một sự tồn tại có cách biệt quá lớn về thực lực. Đến lúc này thì Tề Tịnh Xuân xuất hiện. Ông nói, người có tam hồn thất phách, ông ở thời điểm hiện tại đã không được coi là hồn hoặc là phách nữa rồi. Xuất hiện trước mặt Trần Bình An là một sợi thần ý chưa tiêu tan được, ông gửi vào gió xuân mà thôi. Sau đó, Tề Tịnh Xuân cùng Trần Bình An tập luyện Hám Sơn Quyền, đồng hành cùng tiểu sư đệ đã vạn dặm, xin cáo biệt từ đây. Tề tiên sinh chính thức tan biến hoàn toàn giữa thiên địa. Mang theo tâm trạng nặng nề, Trần Bình An tiếp tục xuôi nam cùng với hai bằng hữu. Lần này, họ lại bị cuốn vào tranh chấp giang hồ và triều đình của Sơ Thủy Quốc, và tâm bão của sự kiện lần này được đặt tại Kiếm Thủy Sơn Trang. Vẫn như ở trên, mình sẽ tóm tắt nhanh nguồn gốc của sự kiện lần này. Câu chuyện phải bắt đầu từ hơn 30 năm trước. Khi đó, gia chủ của Kiếm Thủy Sơn Trang vẫn là Lão Kiếm Thánh Tống Vũ Thiêu. Người con trai duy nhất của ông lại sở hữu cả khí chất lẫn dung mạo xuất chúng. Chính vì thế mới khiến cho con gái của Võ Lâm Minh Chủ lúc bấy giờ mới chỉ liếc qua đã kinh động như gặp trích tiên, từ đó đã đem lòng ái mộ. Nhưng mà con trai của Tống Vũ Thiêu lại là người đã có gia đình, vợ của hắn có xuất thân là một cỏ cây tinh mị. Trong thời điểm mang thai yếu ớt, cô ta đã bị con gái của Võ Lâm Minh Chủ sai người ám hại, cuối cùng chỉ kịp sinh ra một người con trai đặt tên là Tống Phượng Sơn, sau đó thì Hương Tiêu Ngọc Vẫn. Võ Lâm Minh Chủ khi đó cũng là một người lỗi lạc, ông ta sau khi biết được sự việc con gái đã làm thì đã chủ động đến Kiếm Thủy Sơn Trang để nhận lỗi công khai trước Võ Lâm, sau đó lại tự chặt một cánh tay coi như là tạ tội. Còn con gái của lão ta thì được đưa đến kinh thành rồi gả cho một vị tướng quân. Chuyện này tạm thời lắng xuống, nhưng con trai của Tống Vũ Thiêu cũng từ đấy đóng cửa không ra, khổ luyện võ công, rồi đến một đêm mưa gió bão bùng, hắn lấy đầu của Võ Lâm Minh Chủ, còn bản thân hắn cũng trọng thương trở về Kiếm Thủy Sơn Trang rồi mới bỏ mạng. Nhưng chuyện vẫn chưa dừng lại ở đó. 30 năm sau, cháu trai duy nhất của Tống Vũ Thiêu là Tống Phượng Sơn đã lớn, hắn cũng giống cha, lại rơi vào lưới tình với một tồn tại kiểu như Sơn Thủy Thần Linh. Tống Vũ Thiêu sợ cháu trai lại đi vào vết xe đổ của cha nên mới cật lực ngăn cản mối duyên này, đến mức ông đã xuất thủ đánh trọng thương vợ của Tống Phượng Sơn, khiến nàng không thể có con, còn cháu trai của ông cũng bị tước đi thanh kiếm mà cha hắn truyền lại. Từ đó trở đi, ông cháu không còn nhìn mặt nhau. Quay về thời điểm hiện tại, Tống Phượng Sơn đã bày ra một âm mưu nhắm vào triều đình của Sơ Thủy Quốc. Còn về phần dương mưu, bước đầu tiên hắn sẽ phải trở thành Võ Lâm Minh Chủ để có thể hiệu lệnh giang hồ. Còn về phía triều đình thì đã muốn thâu tóm các thế lực trong giang hồ đã lâu, mà danh tiếng lớn nhất đương thời đang thuộc về Kiếm Thánh Tống Vũ Thiêu. Thế là phía triều đình thì phái quân đội đến tiêu trừ Kiếm Thủy Sơn Trang, phía Sơn Trang thì cử hành hai đại hội võ lâm, cả hai ra sức chuẩn bị cho một trận chiến lớn. Trước tình hình đó, Tống Vũ Thiêu có hai lựa chọn, một là cũng nhắm mắt đi theo con cháu, chống lại triều đình, nhưng làm như thế thì lại trái với tôn chỉ giang hồ của ông, đó là phú quý do trời, sinh tử tự chiêu. Còn lựa chọn thứ hai là buông tay, mà kệ đám hậu bối, người trưởng thành phải tự chịu trách nhiệm trước lựa chọn của bản thân. Sau khi gặp nhau, người này được Trần Bình An dùng học thuyết trình tự của Văn Thánh phân rõ đúng sai trong câu chuyện của 30 năm trước. Từ đó, phá bỏ được tâm kết của Tống Vũ Thiêu, khiến cho lão Kiếm Thánh không bị tâm trí vây khốn cảnh giới nữa. Dường như lão còn có thể đột phá cảnh giới thứ 7 của võ đạo, trở thành một võ chân kim thân cảnh. Tiếp theo thì có chuyện lão Kiếm Thánh phá trận, tiểu kiếm khách Trần Bình An hộ đạo, hai người chiến thiên quân. Kết thúc sự kiện này, toàn bộ đám sát thủ do quốc sư Cổ Dụ Quốc phái ra để ám sát Trần Bình An đã bị tiêu diệt. Bản thân Trần Bình An dưới sự chỉ điểm và dẫn dắt của Tống Vũ Thiêu thì đã đạt đến trạng thái đỉnh cao của võ phu tam cảnh. Trần Bình An đang cảm thấy thời cơ chưa thích hợp, cho nên vẫn còn đang đè ép cảnh giới mà chưa đột phá. Kế tiếp, sau khi chia tay lão Kiếm Thánh Tống Vũ Thiêu, Trần Bình An lại chia tay nốt hai người bạn và một mình đi đến Hành Long Đạo, bắt đầu những tháng ngày luyện tập Hám Sơn Quyền một cách đơn điệu và tẻ nhạt trong thời gian di chuyển đến Lão Long Thành. Và sau quãng thời gian nhàm chán, Trần Bình An đến Lão Long Thành và rơi vào vòng xoáy tranh giành địa bàn của các gia tộc tại nơi đây. Thế lực mạnh nhất nơi đây tất nhiên là Phù gia, với một chiến lược cao nhất là Nguyên Anh cảnh, cùng với mấy món pháp khí với chất lượng của bán tiên binh. Nếu các bạn đã quên thì Phù gia chính là gia tộc của thanh niên Phù Nam Hoa, suýt bị Trần Bình An vặt cổ trong những tập đầu tiên Kiếm Lai 3D phần 1. Trải qua đợt sóng gió này, Trần Bình An dùng tư thế võ phu tam cảnh mạnh nhất thiên hạ đột phá lên tứ cảnh. Dưới con mắt của người khác, hai từ yêu nghiệt cũng không đủ để hình dung về thiên phú luyện võ của Trần Bình An. Cũng trong thời gian này, dưới sự xảo một sự tình cờ, Trần Bình An trở thành người truyền đạo của Trịnh Đại Phong, khiến cho thanh niên ế vợ giai đoạn cuối này đột phá lên cửu cảnh võ phu. Để đáp lại ân tình đó, Trịnh Đại Phong đưa cho Trần Bình An một cuốn bí kíp tên là Kiếm Thuật Chính Kinh và cử đến một lão kiếm tu kim đan cảnh giúp Trần Bình An luyện tập cuốn bí kíp đó, đồng thời rèn luyện cho Trần Bình An sớm thích ứng với hoàn cảnh của kiếm khí trưởng thành. Trần Bình An leo lên Quế Hoa Đảo, bước vào chặng đường cuối cùng để đi đến đảo Huyền Sơn. Đây cũng là lúc hắn chuẩn bị đối mặt với sự kiện có thể nói là hung hiểm nhất trong toàn bộ phần 3 của Kiếm Lai 3D.
Sự kiện đó được gọi là chiến dịch Giao Long Câu. Sự kiện này chỉ đơn giản là con đường mà Quế Hoa Đảo đi đến đảo Huyền Sơn sẽ đi qua một địa danh gọi là Giao Long Câu. Nơi đó có thể gọi là Long Uyên, có nghĩa là một vực sâu mà bên trong đó giao long nhiều như rơi trong hang động vậy. Và khi Trầm Bình An đến nơi này, dị biến phát sinh. Đó là một lão giao long cảnh giới Nguyên Anh dẫn theo rất nhiều long tử long tôn tấn công Quế Hoa Đảo, thề không để bất cứ kẻ nào sống sót rồi đi. Tạm thời bỏ qua lý do méo mó mà lão giao long dùng để tấn công Quế Hoa Đảo, bởi vì có hai nguyên nhân tất yếu khiến cho sự kiện này chắc chắn phải xảy ra đối với Trầm Bình An. Thứ nhất là bởi vì Trầm Bình An là người có ký kết khế ước với Vương Chu, mà Vương Chu hiện tại lại là đầu chân long cuối cùng và duy nhất trong thiên hạ. Điều đó khiến cho trên người thiếu niên này giống như là đang gánh chịu cực nhiều nghiệt chướng của long tộc. Còn ở trong mắt của loài giao long, điều đó có nghĩa là kẻ này đã làm thịt cực nhiều giao long tộc. Nguyên nhân thứ hai là Lục Trầm lại một lần nữa thi triển thủ đoạn, lần này thì ông ta dùng thần thông khi Trầm Bình An rơi vào tuyệt cảnh, khiến cho hắn có thể nghe được tiếng lòng của toàn bộ những người đang có mặt trên Quế Hoa Đảo. Nếu như điều đó có thể khiến Trầm Bình An thất vọng với thế đạo, sau đó đổi sang tu luyện đạo pháp, cắt đứt hồng trần, thì Bạch Ngọc Kinh sẽ có vị trưởng giáo thứ tư. Nhưng mà đại sư huynh Tả Hữu xuất hiện, làm thịt hết lũ tôm tép nhãi nhép này, xuất ra một viên yêu đan và râu rồng của lão giao long. Pháp bào kim lễ trên người lão cũng được lột xuống đưa cho tiểu sư đệ. Sau đó, Tả Đại Kiếm Tiên lại đấm nhau với tên tay to nhất tại đảo Huyền Sơn, từ đấy khiến cho toàn bộ hành khách trên Quế Hoa Đảo được miễn phí vé vào cửa tham quan đảo Huyền Sơn. Kế tiếp, Trầm Bình An lên đảo, chỉ chờ đến thời gian mở cửa cố định là có thể đi đến Kiếm Khí Trưởng Thành để gặp mặt Ninh Diêu. Chi tiết về việc này như thế nào thì mình để trong video có tựa đề Trầm Bình An đã phải trả giá đắt như thế nào khi tỏ tình với Ninh Diêu đã đăng trên kênh, các bạn tìm lại nhé. Và sau cùng là cuộc gặp mặt với lão đại kiếm tiên Trần Thanh Đô. Dưới thỉnh cầu của cha và mẹ Ninh Diêu, lão đại kiếm tiên đồng ý sẽ giúp Trần Bình An nối lại Trường Sinh Kiều. Để làm được việc đó thì Trần Bình An sẽ thay Ninh Diêu gánh chịu toàn bộ nhân quả vạn năm giữa Kiếm Khí Trưởng Thành và Đại Man Hoang Thiên Hạ để đi tìm lão quan chủ tại Đồng Diệp Châu. Địa điểm chính xác thì không có, nhận dạng của lão quan chủ cũng không biết, thậm chí là dù tìm được lão quan chủ cũng chưa chắc đã có thể nối lại được Trường Sinh Kiều. Đối với tất cả những điều không chắc chắn đó, Trần Bình An vẫn vô cùng vui vẻ đáp ứng việc đó, nhận lấy nhân quả thay cho Ninh Diêu, bởi vì hắn nghĩ đây là việc duy nhất mà Trần Bình An có thể làm cho Ninh Diêu trong thời điểm này. Nhưng 10 năm sau, chắc chắn Man Hoang Thiên Hạ sẽ tấn công tổng lực vào Kiếm Khí Trưởng Thành, cho nên giữa Trần Bình An và Ninh Diêu đã có ước hẹn, cho dù khi đó hắn có nối lại được Trường Sinh Kiều hay không, bản thân dù đang ở cảnh giới nào thì cũng sẽ quay lại Kiếm Khí Trưởng Thành, hắn sẽ cùng với Ninh Diêu sóng vai chiến đấu để chống lại Man Hoang. Đến đây thì đã kết thúc phần 3 của Kiếm Lai 3D. Theo như thông tin mình hóng hớt được, đầu năm sau Kiếm Lai sẽ có bản chiếu rạp, cùng thời điểm đó sẽ cho ra mắt phần 3 với chất lượng được nâng tầm. Mặc dù hơi dài, khoảng 9 tháng nữa chúng ta mới thấy Kiếm Lai trở lại, hy vọng các đạo hữu vẫn đủ vững tâm. Như vậy toàn bộ phần 3 này mình đã tóm gọn lại chỉ trong vài phút ngắn ngủi. Các bạn thấy hay không? Hay còn gì thắc mắc nữa nhỉ? Vậy thì hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để tìm hiểu kỹ hơn nha. Xin chào và hẹn gặp lại!